Chào mừng anh em đến với kênh của mình nhé. Hôm nay mình làm cái clip con G730 G7 Prime G610K bản Hàn, xóa tài khoản Gmail nhé. Con này là tốc back của nó là 7.2 sao ấy. Rồi 7.2.0 này, tốc back của nó 7.2.0 và không có cái phần head với feedback này. Mình kết nối với máy tính nhé. Anh em cần thì mình cứ liên hệ với mình, để lại comment cho mình sẽ hướng dẫn làm nhé. Mình kích không cần sim này. Mình kích vào YouTube không cần sim nhá anh em. Mình thử cài xem cái bản 8 chấm này, 8 cái gam 8 đến 9 chấm nhé, xem thử có cài đặt được không. Nếu cài đặt được thì nó đơn giản quá rồi. Như vậy là cài được này, cài được cái gam app 8 9 chấm này của Android 8 9 chấm nhá. Android 8 9 chấm này, gam app này, cancel đi. Đấy, mình cài FRP bypass luôn thì open 3 chấm này, browsing này, mình cho phép đăng nhập tài khoản mới này. Go. What the fuck? Như vậy ok này. Rồi, như vậy là máy được đăng nhập một cái tài khoản Gmail mới. Và sau khi mình back từng phần ra nhé, thì nó sẽ đây, cái tài khoản này là tài khoản ban đầu, thì mình vừa đăng nhập cái tài khoản mới vào, mình back ra một cái nữa, mình next vào tiếp đi. Đấy, tài khoản mới được thiết lập này. Done restore, no thay, keep away. Cái này để nó download sau, như vậy cho nhanh nhé. All done. Đấy,
mình thì mua luôn đi. Mình xóa app này đi. Ok đây. Đấy, như vậy là ok rồi đó. Anh em vào đây xem thử cái lịch sử. Rồi, chúc anh em thành công nhé.